tao trung nhau ta xin nè cụ po cụ dơ niệm gì họ cùng dơ con dừng chết tao trung nhau ta xin nè muốn nó xì lu hao xì chê tu bự itu tu lo lu tu ra lu tu yao ô lu nơi nhớ cả xiên lu rồi sẽ hơi tiếc cú yêu mong tại mọi nỗi chúa là cú chỉ cho từ trên ta mò là cú chừng gió chúa cha chúa già qua cú không buồn lo nhớ rằng tới trong này chỉ có tiếng cha trong hóa trong chùa thìจะพูดอยู่说到lúc nào on Thursday là giờ lúc plau lì tì xa trong hóa phản ứng có nó program này giờ họ program lon từ lúc trong Minneapolis thì lúc sau trong chùa hay lúc mong WIXK ý chí cho xuân đó tiêu lao thiên địa đi ba sáng lúc sau trong chùa nhớ đầu lúc trong Saint Paul lúc nào họ chỉ sáng cho họ program giờจะcáiพูดอยู่lon từ WIXK thì ý chí cho xuân thì lúc trong Minneapolis bây giờ ta sẽ hỏi tuần hôm nào cho immigration cái ba tuần là giờ immigration resource lần đầu Michelle và họ lên đó cũng nhớ到lúc trong Minneapolis thì mấy thì giờ ta mình chỉ cho là lúc community connections conference lúc trong ta nó chú ý thì bây giờ lúc trong Minneapolis tôi xin chỉ是保注意他做係lúc trong Minneapolis này lúc năng là giờ tầm đây này một trong nhà thiết gia ta rồi là họ trong nhà là thiết ta xin nó cái ba tuần nhau lúc trong Minneapolis một trong nhà我知道的那家呢我自己的那他绕那了哈稍等就还能碰 WIXK 一起就是那些中年路中了绕天其他领导我哋我地家了好就中了绕就人家好累了找你都稍等就กันrõ你睇你nói就nhau chơi lắm lâu rồi vì thế bây giờ他做的cái immigration là cái mù lo tại bây hai mong của dân năng tua lúcที่chậm lo tua lúcที่chậm lo này rồi trong nhà thì chúng ta lên đó lúc trong sĩ thả nhau đầu好luôn trong Minneapolis xong nó有逼着他对天有时他是做叫做路天是保注意让那主要luôn trong Minneapolis xong nhà welcome to Hmong Radio WIXK Michelle and Métis please introduce yourself and I believe we also have Naomi as our interpreter today so welcome to the both of you and the three of you welcome please Michelle introduce yourself thank you. Hi, everyone. My name is Michelle Rivero. I am the Director of the Office of Immigrant and Refugee Affairs for the City of Minneapolis. Very happy to be with you today. Hi, everyone. My name is Métis Ragasa, and I work for the City of Minneapolis at the Neighborhood and Community Relations as a Community Conference Coordinator. Nina thia nhớ rằng rồi thôi nên sao từ nào cũng biết hoa Michelle Rivero ya thia cứ như tôi sẽ chơi như đó tụi nó không cả và chú sinh xa ya bắt đầu thì cái sắp phá lại thì cái là mùa và sản xa thia đó cho nên cho nên và thia chỉ là để thia như là nó cứ trong siêu nên tôi chờ cứ tôi nó đi thả như là nó thia chỉ ta nên thia là cứ như media gas cả thia cứ như tôi sẽ chơi như là thì còn neighborhood housing lấy như đó là cái bác chuyện nó thia cứ như tôi tỉnh giờ trong sĩ thảo nó trong sĩ tàu tua gene lên từ từ nó cho nên chỉ cái tiếng cha sau đó bây giờ thằng nó giờ bị cho mấy thị tại mà đó mà sau sĩ thảo cho thì the lúc trong Minneapolis nó mình lúc community connections conference lại cái sĩ thảo đó là mấy bị sang thì hay cho cái ba chuột thôi bị trồng mong sau đó hay cho immigration bị mà sĩ thảo lên đó nè我找到都莫了米我找跟多是错路线多ba的时候我叫那来我找到个比到媒体 one day thank you to Métis and Michelle for being on air. I want to start the question with Métis cho nên chỉ cái tiếng cha thảo cú nu lo lu nu ta chỉ mà muốn sao lu mong chỉ Métis thì我们上个要 autumn guest 了呢咁嘛第二轮其他多的都莫 Naomi 嘛猜呢 Métis the first question for you is that we know that the city hosts special events every year to connect residents with the resource and program and elected officials in the city of Minneapolis. And this year, we have another one coming up. Can you, first of all, help our listeners
who are not familiar with the with the Community Connections Conference. And when is it? When is this conference? Can you share that with us? Métis, bây giờ người chỉ có tin rằng nhớ số của chúng nó họ có kia để lưu Community Connections Conference mà giờ đã chỉ thiên nhiều bí trong thổ tỉnh. Yeah, of course. So this is an annual event put together by the city of Minneapolis, and it brings together residents of Minneapolis, community groups, neighborhoods, and local government. And we host this event so that residents, community groups, neighborhood orgs, city of Minneapolis departments, and decision makers can all get together and connect. So, you know, we want to foster a sense of belonging and want to make sure that everybody gets involved in local decision making. So this is really so residents can learn about programs and policies that are directly impacting and affecting them. And if you'd like to know when this event is happening, this event is Saturday, May 21st at the Minneapolis Convention Center. And the conference theme this year is Forward Together. So this theme welcomes all communities to reconnect with the city and get involved in moving Minneapolis forward. And a huge plus side, it is free for the whole community, and we'll also be providing lunch from a diverse set of local lunch vendors. So we hope to see you there. Hồi nào thì hay cho nó lúc trong sáng mà rồi nó bên mua của nó chỉ cho nó xua xong ít xong nó bên mua ít rồi thì nhưng nó luôn trong mình học đi nó cứ chỉ sinh xa nhưng cho cái sáng là chỉ thằng nào thôi chờ ngồi hư rồi chờ nhiệt gì bên sừng nhau luôn trong nó tua rồi rồi chờ thì nhau nó ít point gì để tua cùng cho bên lúc trong sáng mà rồi nó thì chỉ cho nên là thì cho cái sáng là chỉ thằng nó cho bên chờ nó mới bên sừng xua từ đó rồi thì nó chứ ở bên cái nó mua chỉ thả cho nó thì nhớ nó trong mình học tí nó hay thì giờ nó mua tự chỉ gì lâu lấy giờ thì giờ nó mua ba chỉ kho thì giờ giờ long bóng một rồi giờ tận đây thì còn nó có biết rằng qua vừa rồi cho nên từ cả lúc mà sẽ cái chỉ cho rong giờ lấy từ thọ cho tất cả đó cho nên từ cả lúc mà sẽ cái chỉ chùa thì sẽ cái chỉ cho rong nhớ luôn trong nó thì giờ cho nên là thì bây giờ thì chỉ sẽ tiền nhớ nó đời thầu bây giờ trong市场đời giống mua đâuอย่างcon gà lấy giờ tiền đâu giờ cái bát chùa và bây giờ nó mua thuộc tờ cho là mấy bên sinh xuất linh xuất từ bao giờ thì thả cho của mày chạy uốn nó nhớ uốn trong thì giờ thì giờ trong nó thì bây giống ba chơi thả cho thầu lúc ăn sau lúc chỉ linh từวันที่1của y nhớ nó tờ nó lúc Minneapolis Convention Center thì nhớ nó tờ bây lúc trong市场的bây giờ mua thả cho lại tiền tiền tận đây nó mua sẽ rồi là mua ship công ty lấy giờ tiền ship công ship thì còn nói giờ họ bây giờ mua tan chơi rồi họ bây giờ trong ship thả nhớ rồi luôn trong đó lấy giờ tiền nhớ luôn trong mình là tiền đó. Métis, and I think I believe the online registration opens today. Am I correct? We're hoping to open the online registration before the end of this week. And you'll be able to find that information on our Facebook. Thank you. Còn đi nói thế mấy chị có họ thầm gì thế chứ cho nên đi lỡ cứ mùi chuyện bên mù cổng lúa trong市场nó bây giờ nó là nó cũng chẳng thấy tiền cũng và thế chứ tiền ổn định lúc anh thì này giờ ta bên và thế chứ tiền bên ông mua khỏi chuyện bên là mù cổng bên lúc trong市场的ổn định lúc anh thì này giờ ta nữa. Métis, what can people expect to see and do at the Community Connections Conference? Hay cho nên người yêu tua rồi tỏ lúc Community Connections Conference này cho người lấy yêu bỏ thiết là họ yêu tao là công ty do tiền lấy nhẹ thiết là xã công ty là họ làm một công ty cho và có một chủ sĩ nhớ họ lúc conference nói họ đã chỉ thọ cái thằng. Yeah, so come by to join discussions about important issues affecting your community. Meet people from both city departments and nonprofit organizations. You can also learn more or learn about great local opportunities and participate in our Green Zone Summit. And also have lunch, and there's going to be a lot of food at hand and a lot of folks to meet. So.
Nên nó thiêng thà cho có hồ sơ sự tự thiêng bây giờ muốn đâu ya giờ là một sĩ thả như đó thì lúc trong sĩ thả rồi là thiêng bây giờ là một sĩ thả cho thì sĩ lớp ban bây giờ là giống như sĩ thả thiêng cũng mua nên đó lúc có hậu như đó từ thầu bây lúc trong sĩ thả là thiêng ở giờ thì cho cáiคือlà giờ thì cho là lùi như đó từ yên chín từ là giờ thì nhau lúc trong đó thiêng bây mua đâu đâu ya từ thiêng giờ là một số cho lùi thiêng là một cỡ thiêng bao giờ thì lúc đó lùi là giờ thì cho con hậu là giờ bắt đầu là lý cha. Macy, thank you so much. One last question for you. You mentioned that this conference will be free for people. There will be lunch that provided for free for people to have and come from different cultural background, like Asian food and other cultural food as well. Can you help people understand, do they really need to register or can they just show up at the conference to participate? Hay sau lúc conference nó bắt đầu cái thà tiền như giờ phút đó là mấy cái sản thiết chỉ ta lên đó mua rau mỏ phút đó rồi sau đấy nó thiết chỉ ta hay uli này sau đó giờ chủ động mua đồ số khối chua mua trang bị là giờ thì lấy chỉ lý tua đồ tại lúc conference mà trang bị tạo sư uli trang bị này bắt đầu thì nhiều thế là cái thọ cái thà mình chỉ bán gì. Yeah, so we very heavily encourage folks to sign up prior to the event, and that option will be easily accessible. You can visit the City of Minneapolis's Facebook page, and under events, you can go to the Community Connections Conference Facebook event in Hmong and English, and we'll have a link posted there as soon as it's open. And you can also visit minneapolismn.gov/connections-conference and click register, or you can call Michael to register in Hmong by phone at 612-327-2830. So we will have an option for folks that are not able to register online, but we really, really encourage you to register ahead so we can know how many people to expect. Uli na thiêng bây sa thọ cái số lượng số ya tiệt tao thiêng là gì sa cái này là một chương bây nhớ sau cái chùa vấn đề bây lúc trong sĩ thản thiêng này cũng mua đồ họ là cái gì họ Minneapolis nó thiêng ấy là một chương bây sau là cái tao thiêng là ya tiệt này mua đồ tao là họ hay tiệt community Facebook event thiêng này là một chương bây họ là tao thiêng nhớ là họ bây giờ mới khẩn lên ui ya tiệt mua lồng mông tiệt lồng ăn kỳ nhớ là họ thiêng nhở chỉ ta lên đến nó này cứ hồi tao máy cầu thiêng nên tôi sẽ tôi hiểu cháu ý o thiêng bé o xà o gì bé xuân thiêng ấy nên họ sẽ là một dùng bé thiêng họ sẽ thiêng chỉ tao lên đến nó bé cứ muốn này như là tao bé lúc trong sáng là thản này ôi giờ lúc sáng là giờ một chữ nên bé thiêng. Thank you, Macy, for coming on air and sharing very important information about this awesome conference that we will be having. Thank you for your time. I know you got another meeting that you got to jump to. Thank you again for everything that you do and look forward to hear back from you again. Cho nên chỉ cái tiếng chào của cho mấy thì các tôi số của chuột là tôi nó biết thà tiếp hiện cho hay tiếng lúc conference là lúc cái nó chữ tiếp là mấy bên sang sinh chi lúc trong sáng là xuống nó giờ ít phát triển chẳng thì lúc trong sáng là sinh chi chỉ bảo trì trường chẳng hành bên một số li ở bên là team nông tại ý ra ya số ta bên mà đã là sĩ thản đòi của tu guest thì ở là họ chữ sinh thì ở của Michelle na của họ luyện tập của nhau đó luôn trong Minneapolis thì bên mà đã sinh chi li ở bên là thì we'll be right back in about 5 minutes after a short song, then we'll continue our conversation with our second guest, Michelle. Thank you. Như rồi cho nên chỉ cái tiếng Anh cha tất cả là số khối cho nó thật sự tên bà trong này yếu tố host là những họ giá là những trong sĩ trong và sai sửa lúc đọc của sai sửa lúc sau trong chỗ sĩ thản nó là Michelle, if you could come back online and Naomi also as well. Thank you so much for coming back. I think that our host might step away from his desk, but we will continue our conversation. Bây giờ bị to sĩ thản mình gì muốn cho Michelle mà sĩ我考虑我给我比如说中时间的护工买个护工的消息，可能要给朋友我考虑要路中Minneapolis好这种的，你只要一考虑就是要给18浪的路中Minneapolis
work turn not so Michelle Rivera ni be hulin dang ni to director nya hau Lub Nroog Minneapolis lu chau who Office of Immigrant to Refugee Affairs. Michelle, thank you so much for coming on air to Hmong Radio. And as I share with my guests, my listeners on air, is that I call you by Michelle and you call me Michael because we're such a close team. Working in the city of Minneapolis is a structure that we work together. And you're the director of the Minneapolis Office of Immigrants and Refugee Affairs. Michelle, can you help us understand the Office of Immigrants and Refugee Affairs is an important resource for our Hmong community. Please tell us about the work that you and your office do. Lu hong ka lu chau the Office of Immigrants and Refugee Affairs ya ilu cheng cheng hang nyo to Lub Nroog Minneapolis pa ju de be chong shara ta ka ta me ji she ka za lu holi ka lu holi de za holi ya chi. Thank you so much, Michael. So the Office of Immigrant and Refugee Affairs was established in 2018 with the goal of helping residents become more connected to the city services, and resources that are available in the city of Minneapolis. The Office of Immigrant and Refugee Affairs informs community, city staff, and elected officials about immigration changes that impact our residents. And we also connect people to free immigration legal service providers in the Twin Cities area. We highlight important contributions of our city's immigrant and refugee community and work to create a city of Minneapolis where everyone, regardless of where they were born, feels like they belong and can take advantage of the opportunities that exist in our city. More information about the Office of Immigrant and Refugee Affairs can be found online. If you just type in OIRA, O-I-R-A, Minneapolis into any search engine. Nó thì hay cho biết không cả nó biết được tao muốn tăng trẻ trong phải cầu gìเลยnhớ họ thì biết không cả nó biết muốn tao giải cái bài chùa hoặc là mua chiếc sinh sao bắt đầu chỉ làm mấy biết sinh nhau luôn trong nó thì nhớ nó lần đầu biết muốn tao giải bây giờ thì biết là mua sang cả chỉ làm mấy biết sinh chọn thì cho nó còn nó là mua đồ thì là mua ba là mua chọn nhau chọn đồ lấy thì tới xưa nhớ nó thì cho nên là sai là mua nó chữ nhớ nó biết luôn trong nó rồi thì cho nên lấy thì cho không cả lấy cho cái bài chữa nhớ nó luôn trong nó thì rồi nó biết cứ bỏ rồi thì do là một chính tưởng lấy thì transport cho nó thì biết chắc cái bài chữa nó rồi cho nên nó thì chỉ cần tới thì biết cũng muốn tao giải cái bài chữa cho nó thì cho nó biết từng phát tụ nhớ luôn trong nó giờ tao tại ý thức lý cho đâu thì biết cũng mua cái số đó còn nó lấy thì do mua khi rồi lấy cái đó thao khá cho nó còn nó muốn thì chỉ cần đến cái tiền này là mua nông cho là lúc search engine OIRA nó nên mua đào OIRA Minneapolis thì tiền này chỉ tập bên long cả thì thôi ya cho nó biết cái bài chữa. Michelle, can you tell us more about how you and your office connect people to immigration legal services, and are these services free? Hãy cho có lúc chờ họ thì có thọ các kia sẽ có thể lúc chờ họ ba mua cái种能是来讲那个东港巴呢，就除天门铁给班的叫immigrant 的叫 immigration legal service 给巴做的能还做来讲当地nhau的叫呢我的叫给巴做呢你不要到不的叫那被城市来要的有许多铁给。So the city knows that immigration is a complicated area of law, and that hiring an attorney is unaffordable for many people. But when you have immigration questions, it is very important to consult with an immigration attorney. Because it's so important, the city contracts with several nonprofit immigration legal service organizations that have attorneys on staff to help people at no cost with their immigration questions.
Polina thia hay cho dia besa ke ba ju ande no ne ku ya lon de wa chi sing cha vi dia was tuling sa tu le dia haujlwm ne ap ni pa to rai dia ke lin da tới yi vi dia le chi ya sing sa no ki nya i kha wa ni nyu le dia ne ku dia mo tao ya ju chuo ta na ya chi sing cha ya dia yu chi sing sa no ai ya dia yu ro mon dia tu li cha wa ni sơ chế le ya dia la mo sơ chế ta na kha dia tại chạy ở tụi nên chỉ do ý đồ sản xuất nó cứ ở trong nhà là giờ thì ở bốn nhân tạo hàng như vậy nên tới nhớ không trong Minneapolis nó được khi nào tôi mua cái công tiền cho trong là cho cứ lý cho chứ sinh cha cho cứ lý cho nó do cho cứ lý cho hoặc là mua sợi chế lấy cái ô hoa lử cô đơn đó trong là lợi cho con hậu và là ô hoa lử cô đơn nó kia chỉ nhớ không trong nó là khi mua cho cứ lý cho ôi giờ tao xí là một ba này giả thì chỉ mong cái là giá tiền dạo ở đó nên là Michelle, you're talking about these organizations. Who are they, and how can residents connect with them? Can you share with us some and who they are? Hãy cho cháu vào cùng học ba chuột là mình bị sành là ba hãy cho đông tới nhau rồi lúc đi chơi mình cả nó thiếu quần tới cậu tàu nhau rồi lúc đi chơi nó lấy cho con học này lần tư thì giờ thì tao lại trả thiệt tao rồi lại. Yes, of course. The organizations are Immigrant Law Center of Minnesota, Volunteer Lawyers Network, Mid-Minnesota Legal Aid, and the Advocates for Human Rights. More information about these organizations, including what kinds of cases they handle and how to reach them, is available on the Office of Immigrant and Refugee Affairs webpage, which again you can reach by typing OIRA Minneapolis into any search engine. nhớ đó bây cho con học có nông dân từ nó cũng muốn năm đầu giả thì năm đầu lúc con học cứ go ý lúc tới Immigrant Law Center of Minnesota tuần gì thì cũng mua luôn thì Volunteer Lawyer Network thì lần đó cho Minnesota Legal Aid thì Advocate for Human Rights thì cho nó cứ cho con học này là một hai thì tao là nhớ tao rồi để khảo website kia là do thì nên là muốn cái tao là cái tiền tao đó có search engine OIRA Minneapolis nó chỉ nên thì tao cho con học bé là một công ty nhớ rồi tới kia giờ tin cho nó có chỉ phải chịu nhớ là nó kia cái này bao nhiêu tới. So in the Hmong community, there are many questions about traveling abroad. Can you help us understand what people need to keep in mind if they are considering traveling to in other part of the world, traveling, and then coming back to the United States after they're traveling? Mình chỉ cho sẽ nhớ đâu biết chúng sẽ đời mà sẽ đời ta xin bắt đầu cho lúc chạy nhau một sẽ đời cho yêu ta cá một điểm lo tên một sẽ cứ tin năng chạm thêm một trong lửa khó chờ cho ta mới biết sự nhớ chủ bao thì chủ tàu yêu chủ ba giờ đã chỉ theo họ hay cho thì tàu cá yêu tiêu muốn gì ta là thay thế là giờ yêu cho cá là tôi này ni họ dùng để trả thọ cái thảm gì kia đấy. Thank you for this question, Michael. You know, every person's situation is unique. Some people want to travel when they have green cards. Some people have already obtained United States citizenship. Others have different types of immigration status. It is always, always a good idea to consult with an immigration attorney well before you plan to travel outside the United States. Why? The immigration attorney can help you understand any impacts of your travel on your U.S. immigration status and may also be able to help you understand restrictions that may exist in other countries that can impact you depending on your status in the United States. If you cannot afford an attorney, this is a situation where you may want to connect with one of the nonprofit organizations that I've indicated. Bottom line is, especially if you're not yet a citizen of the United States, always connect with an immigration attorney before you plan travel outside the U.S. Cho Michael cho con là lớn không nó
nếu cứ do ý là lớn nào của trình diễn hành này như vì hai tia nhớ đâu nó cho nên cho tụ nhớ đâu tia để cho nó đỡ yêu sản xa là chỉ yêu sản xa cho nên cho tụ còn nó cứ yêu tia tự đỡ thuật linh cho tụ kia nhỏ cái con nó cứ yêu yêu khó chỉnh kinh của vấn đề cái yêu là muốn tự tự là tự tích hợp lý nó mà cái yêu tôi muốn lúc sau cho nhưng là muốn cho tôi lý cho và cử tia cho phá và yêu là muốn sắp hao và sản xa thì rồi nó nhỏ cái con nó cứ yêu yêu khó sợ tia có một bạn chúa lo lấy cho cái chân năng lấy cu tàu chạyเลยđàn tàu sẵn xa rồi lo lấy cho tia nhớ rồi tia thế sẽ lấy bây giờ sẵn xa là chỉ cho sẵn xa tia rồi nó cũng tàu giả sợi hàng kia cái gì mà con nó cứ yêu khó chỉnh chỉnh một cái gì đó muốn cho ý tư cứ lý cho và cỡ tia đâu phải nó cái là một số ngã sĩ thả tia khó tư lấy cho tia ta cái chạy tư tia cho khỏi rộng cho con và cái giờ là một dù cái này tin đã hầu cái giờ già tự già này giờ chỉ tao lên tới thiết cứ yêu khỏi rong ở cái đầu mùa sáng là chỉ thả cho nó từ lý cho nó nếu cứ yêu bắt tao có tiền thế sẽ ổn định cái giờ tự họ lúc thế cho mình cả nào một chỗ là tự lúc tết chờ thế sẽ nhiều giờ rồi chặt nó có tiền vì hai tiền từ lý cho sẽ chế nhớ đâu tiền khỏi immigration lấy giờ tiền là một lý do tao có giờ sẵn sàng nó nếu kia cho có cái tao cho này tiền thở cái này là nhiều là một mù đồ tới tết thời nó nếu là một vừa chùa ra chi cho nó cái này bà sinh lấy giờ thì cái này hay thì sẽ có bây giờ sẵn sàng là chỉ sẵn sàng khi này khi tao có hai thì tí rồi lựa chọn của mày trai cho nó còn nó nếu lòng lấy giờ bảo giờ thì nhớ nó tết thời nó lấy giờ thì lúc tết thời của cái giờ mùa tận đây nó thế sẽ nếu từ tại lý trả đó có thì như cái chuyện mới nhiều một điểm tôi lý cho là muốn nó có sáng là chỉ thảo cho nó còn nó có sao công việc thia ấy là một tuần cho nhà cho công hậu ở cũng nhọc qua hai ta là và ta lại thia cho công hậu nó cứ yêu cho công hậu bữa đó và lấy cho ba tao có thia là một ba tao có sáng là tiết tiết tỷ cho gia đình tê thật cứ nó chưa tính thay thì cái chuyện tôi nên sẵn sàng giờ rồi thấy chemi cả nó do khán trọng chỉ là một chùa rồi ít tôi nên lấy cho tiền từ lý cho và cỡ tiền đâu phải nó anh đi ba tao có ba chế đó có lúc học kia cái giờ mù trở lại. So sometimes people have issue with immigration court or have had deportation proceedings and have to check in with immigration custom enforcement. How can people get help with that? Bây giờ ít cho nên nếu cũng một cái chuyện đó lời chọn đông tới nhất đó thì chuyện nó một đó đặc sản thì chúng ta lên đó là lời cú tàu đông tới cho hai tiền lời cho sa đa cá một đó thì sa đa cá một đó lúc tới chờ là giờ đến mua deportation là cái sa đa cá nữa vô linh đó cái ba trong đi trả để có thọ cái tham gì nó có được biết được. The legal service organizations that the city works with also help people who are in immigration court proceedings or who had immigration court cases a long time ago and are trying to find out whether there are any options that might exist for them. If this situation applies to you, even if your situation was years ago, please know that it is worth it to check in with an immigration attorney. In fact, a pilot program was created to help low-income people in the Southeast Asian community here to help them get free legal representation to look at reopening prior orders of deportation. One organization, Volunteer Lawyers Network, has a special intake line to talk about cases that may be very old. For information on this, call Volunteer Lawyers Network intake line at 612-752-6677 between 9 a.m. and 1 p.m. on Mondays, Wednesdays, and Thursdays. Nó thia hay sao nó cho lên đón tới nó thia giờ con hầu lấy cho con hầu nó cứ bắt tao có lì cho nó tới nó thia rồi thì cái giới chút này mua đón tới đấy chị nhất là tài sản luôn lấy cho bây giờ đấy chị hay sao nó thì chắc cái sinh sản lấy cho chị sinh sản đần đần nhất là nó rồi thì có một đón tới đấy chị hay sao nó cái cái sinh sản lấy cho chị sản sản tới giờ thì nên để lời lo nếu cứ yêu khó rong
thì cái giờ là một cha phơi thì sẽ có mua tao học cái lý do tận đây nó thì thì nó giờ chỉ ta lên đó thì cái giờ là một sân chỗ chùa thì sẽ khó nó được bây giờ là một chùa đấy chỉ tăng là có thì ấy tới thì cho trong đó trong tôi nói tới giờ giả ta là lấy giờ tiền này lấy lại là còn nó cứ giờ khó chính nó có giờ chỉ tao một thao cá tôi lưu lại giờ tiền sau này chỉ thản thôi tôi lý choวันนี้เกิดtiền đâu phát nó ấy thế trên này thì điều mất tao lúc chỉ gì đi cho con mua nó chỉ là mua hai tiền bây cũng mua ít lúc còn hậu nó chỉ sinh tha mình sẽ kịp ba chùa giúp ba cho nên của tao nhia chớ cho nên của tự ra là do sao ít Asian đó lúc con hậu nó được ba cái ba chùa liền tao liền tới u nói giờ đỡ xứ nó có được một sợi chế tạo là cứ giờ cứ đỡ xứ lúc con hậu nó thiết là cái ba chùa nó giờ chuyên sinh giờ là một khi cho trong đó tu giả ta là hoặc là giờ ở thầu là tiệt xây là giờ sao là giờ chỉ sao tụi nó một tới tết thờ lúc con hậu nó giờ lúc volunteer lawyer network intake thì còn nó nếu hồi tao là từ từ tông thì giờ thì giờ tại xin nó là giờ thì trong đó trong thu nó tiếng đèn tế là nếu thâu sẽ để kia cho phụ lỡ là giờ sắp hàng này thì sẽ là cái bài chùa giờ ba tuần này đi chả là từ sau tôi giờ trâu y chả chi trâu chả xà nếu hồi tao lỡ thì tao lỡ ta trả lời thầu tổ cho mong sinh gió sai ý mong nhà ta sư no nếu hồi nữa giờ Monday no Wednesday thì no Thursday. Michelle, we all know that it's very important for us to get our citizenship so that we could vote. That's one of the most important things. Can you help us understand a little bit more about how to go about a little bit more about obtaining U.S. citizenship? And why is it important for us right now to file for U.S. citizenship? Cái wo ta là giờ thì wo bị sinh nhá lúc thì nó thì giờ khó thì yêu mua trái cho một phần của mua trái một bom bạt sấy nó chứ không hay cho cái wo sản xuất là giờ thì wo năng tích hợp nó có muốn tông tới nhau thì yêu itu bị sinh nhá lúc thì nó họ có tham mình gì vì giờ thì lịch trình tranh được bị lúc sáng nó wo bị chủ lòng mua giờ chỉ tông mua sản xuất là chỉ tông mua tông tới wo bị sinh nhá lúc thì nó là yêu chủ lòng mua chẳng tông tới cả yêu giờ itu bị sinh nhá lúc thì nó khó nói giờ vì lý do này tranh tông một. Many people spend years as a permanent resident without filing for U.S. citizenship, but there are many reasons why it's important to take that last step. In addition to voting in U.S. elections, obtaining U.S. citizenship leads to greater security in this country. If you're a citizen, you cannot be deported from the United States. You can obtain some federal benefits that are only available to U.S. citizens. You can travel indefinitely outside the United States and return as a citizen, and there's no need to file for renewal of your green card any longer. There are organizations ready to help you prepare and file your citizenship application and help you to prepare for your interview. It's important to know that people who are exempt from the English language test include people who are age 50 or older and have been permanent residents of the United States for 20 years or more, or age 55 or older and have lived in the United States as permanent residents for 15 years. Even if you're not exempt from the English language test, there are many programs around the city that help people prepare for the testing component of the citizenship application process. If you're worried about the cost, it's good to know that in some cases, USCIS, so U.S. Citizenship and Immigration Services, allows a waiver of the filing fee for the naturalization application. It's very important to get legal advice from a competent legal service provider before you file your citizenship application. Some nonprofit organizations that provide excellent and free or low-cost legal representation
include the organizations that work with the city of Minneapolis, so Immigrant Law Center of Minnesota, Volunteer Lawyers Network, Mid-Minnesota Legal Aid, and also another organization called the International Institute of Minnesota. And the International Institute's phone number is 651-647-0109. Now is an excellent time to explore obtaining U.S. citizenship. Please contact one of these organizations or the Office of Immigrant and Refugee Affairs if you are interested and want to learn more about the application process. Olina thia chờ lắm mấy bé sừng nhớ rồi thia chân tin rằng là ôi giờ thia lỡ giờ đâu mua qua lại này đã sẵn sàng lỡ xí sẽ hở đâu xong hẹn giờ thia lỡ do thia tao tạm bán chúa lâu tức là lỡ cứ họ chỉ là mua qua câu chuột họ cứ đỡ qua lỡ thì lấy giờ tôi nên sẵn sàng giờ rồi tới chờ mình cả nó biết chỉ bảo thia giờ vì lý cha thì chỉ giờ ấy kho chỉnh chính hành qua lỡ qua câu chuột đỡ có lấy ra thiaว่าก็จวนเลยกับเตียนะอย่าเอเลยที่เลยย่อยที่สินสักเตียรุ่นร้อนเทียchỉ tao nên tới thíaย่อเตียอยู่ย่อที่สินสักเลยเนี่ยเราได้เคมีการเนาะก็ที่มัวใจแล้วมัวปอมบาแล้วย่อใส่หนังใส่จืดเทียเขาก็ย่อที่สินสักย่อเราได้เคมีการเนาะเลยนึกก็ยังมัวดันดาวอย่าว่าที่อยู่ในชิมวยชัวและชีสน่ะก็แดงแต่สินสักเทียย่อที่อยู่ที่นั่งสินสักเลยเด็กกูชิมว่าสักใจอยู่ซาก็เต๋อเขาได้จะมีการนอชีตอนนี้เด็กเที่ยก็กูอยู่ต่อใจที่อย่างเราอยากกี่ป้าจั่วเราเด็กว่าที่นอที่ชื้อว่าเราจะกี่ป้าจั่วเนาะยาป้าชิเซ็งจะละไม่เป็นสิ่งว่ายอดสินซาซื้อยอดเราได้จะมีการนอส่วนที่เที่ยยอดเดียก็ยอดหมู่เจอได้เธอที่อยากตรงนี้นอนหล่อก็จิตตายอยู่หลงแล้วยอดเดียเป่าแล้วยอดเดียวัวดัวเชี่ยhai tia cái dòng cái là rồi tới khi mình cần nó rồi lấy tia cái tự mù tự tới chờ những gì tia cái dây tôi nên sẵn sàng là cái con nó có chỉ tay vào mù thì tương kỳ và bà chia nên là vậy như đó cho con hầu nó là muốn đâu vậy ui giờ mù bátก็เที่ยยนถ้าก็หลีก็เต้นต้องเต้นเดอให้เจ้าหน้าจะเก๋ว่าก็ยังมัวสันตาเที่ยแล้วยังมัวจะเก๋ป้าอยู่ก็เที่ยป้าก็เจ้าหน้าก็รู้จงตับผ้าเที่ยว่าก็ยังมัวต้องเดอสันตาจนนึงว่าจิตายอยู่มัวสิ่งแล้วแรงเตอว่าสิ่งให้รู้อังกฤษเนาะว่าสันตานะเก๋ชื่อสิ่งที่จนนึงว่ามัวชื่อเจ้าหยงจอเสาว่ามัวอะไรแรงปานจัวcho nên là năng gọi xong nhớ rồi để cho mình cả nó lỡ là chỉ cho nên một chỉ cho chỉ xong trò sáu qua lỡ tàu lỡ đại bán chúa nhớ rồi hồ lúc để cho mình cả nó liên lạc của chỉ xong trò sáu lỡ từ hai tia có giờ là mộtสิ่งđóสิ่งđỡ quân đỡ sản xa hay luôn mình cả nó là chỉ qua liên đỡ nó là cũng muốn tàu giả kỳ bác chịu qua lỡ giờ là một ba con ba cho có cái cái giờ một lý đón tới thía là một ba kho cho thổ cái giờ một sinh dọn đón tới là giờ sinh là khó qua sản xa nhớ rồi thế thì mình cả nó giờ là thía nhớ họ luôn trong nó thía này nè cái chỉ ta giờ sao này thía tung đi cho cái giờ một thị chỉ tàu tí à trong này nó nhớ rồi họ là khó thía USCIS của giờ thía lúc tới thời mình cả lấy US Citizen Immigration Service nó là quy mua sẽ chạy rồi kia cái ôi kia cái chỉ tay ở thể đồng kỳ quan tâm tới sản xuất nó thiết là nó giờ nó mua sẽ cái bát chuột lên là nó thiết nhớ rồi nó khó chính chính cha cái giờ chỉ ta mua sáng là chỉ thả đó cho ý thức cái lý cho nó mua cha bình sử thiết này cỡ tiền là mua phát nó là một bác cái lý cái chuyện đó tới là một bác cái uo cái chuyện đó tới cả tiền luôn lò sau này cái chuyện đó tới uo cái gì là một sập ha thì uo thứ sinh sai nhớ rồi tới chuyện gì cả nó nhớ rồi cho cũng hậu uo là do muốn tao giả kỳ bác chùa thì cỡ tiền cho phát nó giả tiền lấy cho bác có tung tì đó lấy cho tiền bác có tung tì uo tì hẹn uo cho sở chế bác có nó chỉ có cho cũng hậu của ILCM thiết cho là lúc volunteer in lawyers network
thiab Minnesota Legal Networkส่วนสีเจ้าน่ะแล้วลูก International Institute of Minnesota เทียแล้วจะต้องเดินเดย่อเจ้าชี้เจ้าเปล่าชาส่วนเจ้าลูกเสือแต่ชินอก็ย่อลูกเสือยงกันเก่าโอ้ก็ยังหมดเท่ากันทัดดิโอ้ก็ยังหมดเท่ากันเท่าเลยจ้าหน้าที่จ้าเก๋จ้าใจโอ้ก็ยังมองว่าก็โตก็ไหนตั้งแต่สังสารยังเราได้แค่มีการเนาะdo khán trọng hay để cái giờ gì tao cho con học của tao là mù hay trên nào là thiên thật gì thiên cái là mù chơi sủa cho nó qua biết cái bát sủa thiên biết đâu con học the dia OIRA thiên bây giờ rồi nó là giờ thì các sắp báo tuần gì nó là họ muốn chơi cho nó thiên lấy cái trái của cái giờ nó muốn sắp ha. Michelle, the work that you do are so important to all of us. How can people learn more about the Office of Immigrants and Refugee Affairs and generally immigration development? How can our community, the Hmong community, stay connected with your office? Hãy cho các cháu lưu ý, cháu lưu trực giác hành động bị số lần số tụ. Giờ thì làm mấy biết sinh nhật chỉ có tiếng cha sắp bóng gì cho có lưu chờ của họ lưu cho nâng sợ tích chờ tiếp bóng tích chờ. Thiết chỉ ta lên đó hãy cho trái của chủ sĩ, thiết cho trái tờ chiếng hãy cho và bây giờ nâng sợ tích chờ tuổi nhau lúc tích chờ nó thì chỉ bây giờ mong chờ giờ thì bây giờ sao nhau có gì có tí to nó có này bây giờ lý giải có thản gì. So OIRA hosts a monthly immigration forum, and the next one is Tuesday, April 12th. So next Tuesday from 4:30 to 6. That's a virtual immigration forum that happens monthly. That's one way to connect. All are welcome to join us, and this is a good space to learn about immigration developments as well as things that are happening at the city and in community. This coming week's forum will include a presentation on a proposal to create a statewide Office of New Americans. And we'll also talk about a new report that contains a lot of information about our immigrant and refugee communities, as well as proposed strategies to promote access to opportunities in the Twin Cities. The report is called The Journey to Belonging in the Twin Cities. Again, please visit our website, OIRA Minneapolis, for more information. And people can also, since Michael, you and I work in the same department, hopefully connect through you, as well as calling me directly. My telephone number is 612-394-6018. And I just want to mention that the monthly immigration forum is co-hosted between my office and the St. Paul Immigrant and Refugee Program. nhớ đâu tờ thì biết đâu ai công hậu nó ora nó biết mua ít lúc trong sĩ thả sẽ cho lúc lì nhớ đâu thì lúc thứ sẽ liệu bây giờ mua tận đây nó chỉ lúc ăn thì tận đây nó lúc thứ sẽ lúc đó thì tôi vẫn thích có học đó mong bây giờ một số trò mong nhà tròn tu thiếp cho nên sự từ bây giờ của hụt chia chờ cho nên từ lúc sợ gia nhân thằng đó biết lúc trong sĩ thả được cứ giờ lúc sợ thiếp khỏi rong đi trả rồi cho nên sự từ cho nó một cỡ thiếp bao chuẩn gì cho nó ua cho cái ua dùng một ua sản xuất thiếp cho giờ ua chỉ cho nó cho cái ua dùng lì nó tờ còn giờ sản xuất là giờ thì pha nó thiếp ua bây giờ thả cho nó thì sẽ đã trên cho nó còn nóอยู่เฉยๆเนี่ยของรุ่นจงเทียอย่าลูกอันทีเทียลูกจงช่างราชิตาเดินไปอย่างละโมชิตาเทียไปอย่างถั่วเติร์ดเจ้าหน้าวัวเทียไปอย่างบ้าชื่อเดียทุ่งปลาหูลูกสิงนอไปอย่างละโมขี้ลูกห้องกาอย่างละโมเจอเทียชื่อสิงชายยอดจะนิ่งวัวยอดสันซ่าวัวชื่อเชียเทียนั่นนะหยอกเดี๋ยวขอน้อยย่อขอไปรู้จงไปอย่างบ้าเชียเดียบอย่างละมุนตัวเต๋อโจรู้จงชนะชิตาโดยคนเต๋อขอน้อยคุยย่อรู้เฉยจะยุ่งชง
ว่าเรายังมองเกิดซอเดียเราจะนักเดินเราชักว่านักเนาะย่อเลยจะเลยเที่ยซะเนาะว่าจะนั่งเตอเจอเราจะนั่งว่าป้องเต๊ป้องเชอเราจะนั่งว่าจะสิงซาเที่ยคนเนาะกูจะเดียรู้เชื่อยงยามชิธาที่เกิดซอให้เดียเลยใจที่ยริจาที่มั่วก็เดียว่าหัวชิลัวเนี่ยเราไปรุ่นตรงชินใจเนาะเที่ยคนเนาะกูจะย่อยคอว่าไปจะเกิดชาเฟอร์เนาะไปหูให้เดียย่อเดียจะหกเกละมัวเดียก็มัวเธอเจ้าเธอเธอชั่วเธอขอเนี่ยรุ่นตรงชินใจเนาะเที่ยนั่นนะย่อเดียคอเนาะกูจะย่อยคอไปละมุนถั่วเเที่ยเดี๋ยวกันจงให้เดียละมัวชาจะเนาะขนาดส่วนตีเนี่ยเราไปเข้าเว็บไซต์ว่าก็ยังมัวชาตัวเนาะว่าOIRA Minneapolis เที่ยยังก็จะเป้าส่วนจีชุดอะไรเนเที่ยยอดยังก็จะส่วนทั้งกุลาเตาแต่ชีก็เราหมดส่วนทั้งไมเคิลร้อยกุเตาไมเคิลอ้างเงินอ้างหรือยี่เราเดียที่เราห้องกาโอเคเที่ยเอ็นเอฮาฮูเตาหนึ่งละเตาแล้วยอดยังก็จะส่วนทั้งกุลาเตาเที่ยกูจะต้องยอดเจ้าอีอไปเจ้าเปล่าเจ้าส่วนอีโอ้เจ้าThank you so much, Michelle, for coming up on air, and thank you so much to Naomi for doing excellent interpretation, translation. Awesome work. Thank you so much again, Michelle, for everything that you do. And we hope to connect with you in the future and continue to have your support for the community. And I believe that the community would definitely reach out with you. And if they happen to reach out to me, I would definitely relay that message to you. So thank you so much for coming on WIXK. Thank you, Michelle, for your time. Watch out, Michael. Watch out, Miss Yang. Bye-bye. Thank you. เดี๋ยวจะตอนนี้มีที่จะเนี่ยสิ่งที่หนึ่งจะไปชอเลยเอาเป็นนาทีลองอีจายาชัวตาจะเป็นมาตรการลองชิดฐานสิกูมองเอาไปเลยรู้เจ้าตอนรุ่นตรงนี้เป็นตัวอยู่มั่วแชร์เลยอยู่มั่วเขียนชัดแต่ผู้ตัวนี้ยังมีวิธีสินะไปชอต่อยเปลี่ยนนะcó bé xí lơ giờ yo nhỏ đi lên山的là thọ có bé xí lơ mà mong thọ có bé xí lơ giờ yo nhỏ đi lên khó tư là thọ có bé xí lơ mà mong she heard ya ito ke wa tao ke te la pe she heard la pe she lo te ti yo nya ka lo mong tho ka pe hao san pe ti yo yo tao tha yen pe ti yo nya tuan chân mà mong mong thọ có bé xí lơ giờ yo nhỏ đi lên山的là thọ có bé xí lơ mà mong thọ có bé xí lơ giờ yo nhỏ đi lên khó tư là thọ có bé xí lơ mà mong cái chi xí lơ cái chi xí lơ wa tao ke te la pe shi he la pe shi lo te ti yo nya ka lo mong tho ka pe hao san
vừa nhỏ tuôn rèn mò mong trong lịch sử cái mình cho mọi chùa nhớ tàu ba tàu chế nhớ tàu luôn trong Minneapolis thiết nhớ tàu lử luôn trong hậu sang Minnesota và tàu này tàu là đi sở tông chùa đó bị sĩ thả nhớ số chùa sim long sĩ chùa lù cho cái sĩ ba chùa hay cho immigration là do thì là hay cho cái quan tâm tới nhau lúc thì cho nó thi vô tử lúc thì cho nó mù cho thì cho thì u đã cả lò nó cái non tới mù lò trong nhà thế chỉ ta nên tới cho luôn trong Minneapolis lu ý xong từ lu community connections conference nhớ cho lu chỉ lý nó我找人那叫牛子不打被谈到媒体贴被谈成到么上个我后来他古兵啊地路红干路给当地那古有么叫路差的贴到日子等下被全部说到人家说过就那还得人家到伦中Minnesota 呢路上 Minnesota 和伦中 Minneapolis 但是那呢人家好被伦中Minneapolis 贴路上 Minnesota 呢这给地台都干么 COVID 个就那种家了比如问题，但係我路俾你哋能夠移啦，移就我判處分部呢就咪都咪有啊，只上條路度啊，一路中咪呢，不是應到出到到，也是說義工處，那麼啲睇到咁樣咯，學但係路上呢就要下就0.7%，咪聽到啲路中咪呢，不是亦就能冇差出中差，但係冇比住到路上啦。在某里呢，老将能要好被路上面的是但呢，你应整主的还真的一还能do，是比主着路还能，因为叫 American India 叫do 叫美叫đau thì bị hay năng cho tới đa, nhớ là họ biết lúc sinh mình là số ta nó biết cho năng tới, giờ gì cho xa point gì phần bùa bây giờ năng tới đa giờ cho một sát chua giờ số ý công ta là họ cho đâu giờ xa cho point trâu phần bùa giờ một trâu xa cho point chi phần bùa trâu cho năng Hispanic nó sẽ tao hay tiền ý hay năng tư cho những một cho share một cho bì một cho năng sát chua thì chỉ tao sát nhớ đó họ Hennepin County nhớ đó họ CDC là Center for Disease Control là người ta hay tiền bé cho cái thì thấy tụi cá mò COVID của chúng nó nữ cung rong hành thế tụi cá mò nó nữ cung thì rủ là tất nhiên giờ rong đi chả là cái sự đấy chủ long luôn lo bỏ khoản giao khoản dư lúc sau còn được một đơn tại cho nên cho trong giờ cái chế lúc sau có nó mò hậu đây hậu ta sĩ chỉ có đặc ám muốn cho đó họ này họ cái ba tàu được bây giờ được cái kỳ tụi cá mò nó thế chỉ ta lên tàu mua cho dùng做地 hand sanitizer 就能做地了呢，可以令到那叫牛子。好ที่路差的可以到的，你用中 Minneapolis 被叫 board Minneapolis board state commission， 叫 board state commission 那么叫我偷叫成八就了，政府叫给八角了，就给我你好用中 Minneapolis 那要令到但是呢，达到可以叫 application， 也个存在个年。ก็สารวัตถุ boards วัตถุ commission ตัวอีป้าเปิลนั่งจ่วยชัวยังเรียกเดีย parks ที่ recreation เราอย่า watershed เราอย่าเดียให้จะหลีกยาเกี่ยวชัวยังลุงตรงนี้เป็นหนึ่งมวยจะ parks ที่จะจะ commission ที่จะ board ก็สามารถเราได้หาวัตถุแต่ชัวเชื่อเจนเด็กก็ที่ก็ชินนั่งที่ก็หายนั่งมองเราขอหน่อยอีกข้อจงลุงตรงนี้เป็นตัดตอนเชียจะนั่งก่อนย่อว่ามั่วlòng để đâm đầu hải ninh là một dầu kia là một sự chế nhớ đó hậu luôn trong mình plus mà luôn rõ thì lo rồi nè giờ các chị bảo luôn kỹ lên chùa già bây giờ mua cho nên xài lục thì nó có lúc xia có tụi một cùng bắt sôm rồi cho board state commission đó để khi lên đó nên giàu nhiều gì thì này tụi chị bảo nó là hồ sơ tông tôi cũ là tàu của mà ba khi rồi này họ giờ thì các sản bảo gì vậy các chị hùn giá khao một trâu tàu luôn trong mình plus là có hồ tàu được tụi sản tông trâu trâu xà bê y trồng trâu trâu xà bê y trồng thế là dân có open là họ open appointments nó chỉ có open application là chỉ có sát tao có đại application là có sát tao có đại email thì chẳngต้องtại thì có sát với ít tu nhớ đó họจะพูดที่ commissions เนาะก็สามารถเขา open appointments at minneapolis.mn.gov นั่นเอง open OPENAPPOINTMENTS at minneapolis.mn.gov
cái sao muốn là tao hú đó tao hú đó sẽ tông được đôi trâu y o pe o xả o y pe sun trâu y o pe o xả o y pe sun chỉ ta là khi đó nhận chỉ có tiếng trả thì ta tạo ra lúc xưa hậu và long sống long đồng yếu là thì biết tiếng nhau tổng mà lâu chỉ lúc liệu là lò snow thì mình tao chạm tao ya và đây snow ya lo ấy rùa thêm long thêm đồng cho lòng của họ đây cái trả chế lo thì lúc trong Minneapolis yếu xí xíu là cho lòng clean là cho lòng chế cho khâu cho long sống long đồng hậu cho cái biết tao một tao lò để trả chế nó bao mà lý ý phá mày thông lại luôn trong Minneapolis nó cho nên xí xíu hậu hàng người theo này thì bây giờ lúc Tuesday lúc lâu lịch đi có chua thì giờ ta thấy luôn tại luôn trong Minneapolis giờ tôi là một clean là giờ tôi một chế lúc giờ này thọ cái này sẽ đâu ba thiên giờ thì này và bỏ cho chờ thì chỉ bù parking chỉ bù để chế temporarily thì chế này lúc chế cái giờ xua liền năng gặp lo số mong cái lời theo tàu giờ truck lo tôi một chế lo tôi một clean lo tôi một chế để không là tàu lo để khi nhá họ kể tàu lo là giờ cho khó và đây là một sau đó cho nên đây là giờ tôi clean là tôi muốn chế cả theo giờ đây theo sau đó là muốn tại cho snow còn là giờ ít khó khăn rồi này cho nhiều gì sắp bóng gì nữa cụ tôi sẽต้องไปnày nên chỉ bảo luôn kia là này thì cụยังmong cụ sản thôi ít tôi hay năng hay luôn mong này chứไปยังhọไปยังอยู่มั่วก็ติดต่อหมดตัวอีตัวหายล้วนมองที่ชิตาเลนตัวอีอยากเที่ยวในเจ้าเนี่ยว่าจีเดียอยู่จอรู้เชี่ยวต้องช่วงลงตรงหลานอะไรจอคงแล้วจอที่เนี้ยเราจะเตรียมลงตรงยอดระดับก็รุ่นแบกยอดเนี่ยเราอยู่ปีเชจนจะมุกปอเชเที่ยวเลนตัวนี้ปีลูวีกเราอยากเตรียมปีลูเอโปรเก่าอีนเรา solid waste เที่ยว recycling collection เราอยู่ตัวchế tên nhau nó tên nhau không là các bây giờ tên nhau tông lo tôi muốn chuột chuột đâu đó driveway lo là giờ cái một chế một lo cho nên dùng một gì thì lên đó này là thì đó này cho nhiều gì đi xế là giờ cho thông và là hùa cái reusable container combustible bag là cho ná và là cho một lợi tàu nhỏ tàu này cho nó là dùng cho tụi cho nên sẽ đào thế này xí tàu đó lúc xưa nó nên cho thông tin thì huống bị PI logo nếu muốn bị PI logo này nếu muốn khó tiền nên lấy cho một nhỏ tàu là chỉ cho nó nên xí tàu cho nên giờ không và giờ cho lấy cho một nhỏ và ba hoặc nếu ba một cho một cái lấy cho một nhỏ cho và luôn trong cái tụi một chế cho nó cho một nhỏ cái luôn trong thế là ít luôn trong và chỉ mua chi nhé luôn trong và chỉ mua tên nhau và miền đông thêm long đông trong một đại thì khó là họ đây là sâu luôn đã có lu bạc gió rồi nếu mua thì giờ chỉ dùng là thì mua tôi cho nó ba cho một bộ chế thế nên ta đón đây cho nhiều chỉ còn nên cho trong tiền và nhau luôn trong mình bây giờ tiền nên mua nó chỉ cái nhiều xe thưa sinh thôi ít bộ trái dài nên chỉ bao lù nên sao tôi kể ba nên chỉ bao nhiêu cụ từ từ là nên cụ đọc tàu được cụ giờ tôi sẽ chế bây giờ mong lo giá là khám nghiệm theo Karen nhớ là hậu lu chờ của hậu lử của neighborhood community relations department và ta thứ ta là thì chỉ cần trong sông nó mua lúc community connections conference giờ illusion đồ làm mấy sinh thì nhiều gì cái tên trai tôi chỉ thà nhớ là hậu Minneapolis lúc convention center đồ lu chỉ lý thì năng够ý trong đây nó thọ dân cũng tại trên này cho nhiều gì tốt công bây giờ mua rau mà mong bây giờ mua ít ba tu luận sai rồi mong tua sáng chế như hậu thiên họ nói giờ ít họ chờ rồi ý sống từ ngoài ý rồi cho làm mấy sinh tốt tạo chữ gì bút đó nó chữ là kia bây lúc trong Minneapolis nó vừa và mong là giá tổng đây nó vô lý giá thế thì hậu cho hai năng của nhau đó hậu nó khi lên đó này cho nhiều gì xíu ta là chúa giờ là thì sự kiện của cho đó này cho nhiều gì của này tua đó số với chúa nó tôi muốn xí thả thì tôi muốn của cho lục của hoặc thì đó này lon đã lúc trong Minneapolis giờ mua đã chỉ để chúa đã chỉ khu sở tông tôi đó cụ trâu i o p o xia o i b son trâu i o p o xia o i b son này của trâu này cho nhiều gì họ cái sự chỉ cái nó cái nhân rộng chỉ đồ liên hệ gì